Chào mọi người, và chào mừng trở lại kênh của mình. Hôm nay, chúng ta sẽ đi sâu vào một chủ đề, nghe cứ như bước ra từ một bộ phim khoa học viễn tưởng vậy. Bạn đã bao giờ tưởng tượng một cái cây không chỉ đứng yên, hấp thụ ánh nắng mặt trời chưa? Một cái cây chủ động săn mồi, đặt bẫy và nuốt chửng con mồi của nó. Chúng ta thường nghĩ chuỗi thức ăn là một con đường một chiều, động vật ăn thực vật. Nhưng tự nhiên, với sự sáng tạo vô hạn của nó lại thích lật ngược tình thế. Để thực sự hiểu cây bắt ruồi Venus thực hiện những kỳ công ăn thịt của mình như thế nào, trước tiên chúng ta cần đánh giá cao thiết kế đáng kinh ngạc của nó. Cơ chế bẫy này bao gồm hai thùy, được nối với nhau ở gân giữa, giống như bìa sách hoặc một cặp hàm. Các cạnh ngoài của những thùy này được bao phủ bởi những sợi lông sắc nhọn, về mặt kỹ thuật được gọi là lông tơ. Bề mặt bên trong của cái bẫy là nơi điều kỳ diệu thực sự xảy ra. Nó thường có màu đỏ hoặc hồng nhạt, một mồi nhử trực quan thông minh. Cây bắt ruồi Venus là một bậc thầy về sự lừa dối, sử dụng một chiến lược đa diện để dụ côn trùng không ngờ tới đến cái chết của chúng. Đối với một con côn trùng, vệt màu này trong một biển xanh có thể là một tín hiệu không thể cưỡng lại. Nhưng cây bắt ruồi Venus không chỉ dựa vào thị giác. Các tuyến dọc theo rìa của cái bẫy tiết ra một loại mật có mùi ngọt. Mùi hương ngọt ngào này lan tỏa trong không khí, đóng vai trò như một chất dẫn dụ mạnh mẽ, đặc biệt đối với các loài côn trùng bay như ruồi và ong. Bây giờ chúng ta đến khoảnh khắc kịch tính nhất trong cuộc đời của cây bắt ruồi Venus, cuộc tấn công. Số phận của cây phụ thuộc vào những sợi lông kích hoạt nhỏ bé. Cái bẫy sẽ chỉ đóng sập lại nếu hai sợi lông kích hoạt riêng biệt được chạm liên tiếp nhanh chóng, hoặc nếu cùng một sợi lông được chạm 2 lần trong khoảng 20 đến 30 giây. Khi lần chạm thứ hai xảy ra, nó kích hoạt một chuỗi phản ứng sinh học hấp dẫn, cái bẫy đóng sập lại chỉ trong 1/10 giây. Nhanh hơn cả cái chớp mắt của bạn. Con côn trùng không ngờ tới, vừa mới thưởng thức một bữa ăn nhẹ mật ngọt, giờ đây đã bị giam cầm an toàn trong hàm lá của cây. Tại sao cây bắt ruồi Venus lại cần nhanh đến thế? Câu trả lời rất đơn giản, con mồi của nó cũng nhanh. Áp lực tiến hóa là rất lớn, để trở thành một thợ săn côn trùng thành công, cây phải tiến hóa một cơ chế bẫy nhanh hơn thời gian phản ứng của con mồi. Sự dịch chuyển nhanh chóng của nước giữa các tế bào được kích hoạt bởi một tín hiệu điện, là một giải pháp sinh học tuyệt vời cho vấn đề di chuyển mà không cần cơ bắp. Năng lượng cho chuyển động này được lưu trữ trong hình dạng lồi của cái bẫy đang mở, giống như một lò xo được nạp. Một trong những nhân vật lịch sử nổi tiếng nhất bị mê hoặc bởi nó là Charles Darwin. Ông bị cuốn hút bởi bản chất ăn thịt của cây, đến nỗi ông mô tả nó là một trong những loài cây tuyệt vời nhất trên thế giới. Darwin đã tiến hành nhiều thí nghiệm trên cây bắt ruồi, cho nó ăn những miếng thịt sống, format, và thậm chí cả những giọt sữa. Một quan niệm sai lầm phổ biến là cây bắt ruồi Venus là những loài cây ăn thịt người khổng lồ. Thực tế, ít đáng sợ hơn nhiều, nhưng không kém phần thú vị. Các bẫy thực sự khá nhỏ, hiếm khi vượt quá 1,5 inch chiều dài. Cây bắt ruồi Venus rất kén chọn nơi ở của mình. Nó có nguồn gốc từ một khu vực rất nhỏ, cụ thể, bán kính khoảng 60 đến 75 dặm quanh thành phố Wilmington, Bắc Carolina, ở Hoa Kỳ. Mặc dù phương pháp săn mồi gây sốc của cây bắt ruồi Venus khiến nó trông giống như một sự tò mò độc lập, nhưng nó đóng một vai trò cụ thể và quan trọng trong hệ sinh thái độc đáo của nó. Hoa của cây bắt ruồi mọc trên một cuống rất dài, nhô cao hơn các bẫy. Sự phân tách không gian này đảm bảo rằng các loài thụ phấn bay có thể an toàn ghé thăm hoa mà không bao giờ đến gần các bẫy nguy hiểm bên dưới. Thật không may, do mất môi trường sống từ sự phát triển và nông nghiệp, cũng như việc thu hoạch quá mức của những kẻ săn trộm, cây bắt ruồi Venus hiện được coi là một loài dễ bị tổn thương trong tự nhiên. Bảo vệ cây bắt ruồi Venus có nghĩa là bảo vệ toàn bộ một hệ sinh thái giàu đa dạng sinh học. Một đứa trẻ bị cuốn hút bởi cây bắt ruồi Venus hôm nay có thể trở thành nhà bảo tồn, giúp bảo vệ đa dạng sinh học của hành tinh chúng ta vào ngày mai. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng tôi trong cuộc khám phá này hôm nay. Hãy để câu chuyện về cây bắt ruồi Venus khơi dậy sự tò mò của bạn để tìm hiểu thêm về thế giới kỳ ảo của thực vật học. Hãy tiếp tục khám phá, học hỏi và bảo vệ hành tinh đáng kinh ngạc mà chúng ta gọi là nhà. Cho đến lần sau, hãy luôn tò mò.